Lời đầu tiên cho Vân gửi lời chào trân trọng đến tất cả mọi người có mặt ngày hôm nay ạ. Các bạn biết không, theo thống kê mà Vân đã từng đọc thì có 48% các bạn nữ cho rằng việc đổ mồ hôi trong thể thao là không nữ tính, và rằng võ thuật hay là các hoạt động mạnh mẽ là không dành cho phái nữ. Nếu con số đó đã quá xa vời thì ngày hôm nay Vân sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện. Ngày xưa Vân có một học trò tên Linh. Em học lớp 7. Ngày nào em cũng đứng trước lớp tập võ. Nhìn rất là thích thú, rất là vui, ánh mắt rất là rạng rỡ, nhưng em lại không dám bước vào lớp tập. Và tình cờ một hôm thì Vân mới hỏi lý do. Em mới bảo là em tập võ sợ là người mình sẽ thô, sẽ xấu, sợ các bạn chọc mình là sẽ giống con trai. Vậy câu hỏi đặt ra, ai đã dạy cho chúng ta rằng việc mạnh mẽ và nữ tính lại không thể song hành với nhau? Hôm nay Vân muốn mời các bạn đến với võ thuật từ một góc nhìn mà có thể các bạn chưa bao giờ biết đến, đó chính là tính nữ trong võ thuật. Khi Vân trở thành một nữ đại sứ thể thao ASEAN, Vân được dùng sức của mình trao quyền cho tất cả các bạn nữ vận động viên. Và Vân nhận ra sự bất lợi của các bạn nữ thể thao nói chung và võ thuật nói riêng. Chính trong xã hội của chúng ta sẽ luôn có những định kiến rằng nữ tính là phải dịu dàng, là phải mềm mại, là phải thướt tha. Và trong võ thuật cũng vậy, mọi người cứ mặc định rằng võ thuật là phải mạnh mẽ, là phải cơ bắp cù cụ, là phải có tính sát thương cao, và nó chỉ dành cho nam giới thôi. Con gái chúng ta chỉ nên đi tập yoga hoặc là tập múa thôi, như vậy mới dẻo dai và mềm mại được. Và có những câu hỏi khắc nghiệt dành cho Vân. Vân đá cao như vậy thì làm sao lấy chồng được? Và Vân tập võ như vậy thì người Vân sẽ thô, sẽ cứng như đàn ông ấy. Nhưng ít ai nhận ra rằng chính vẻ đẹp ở trong võ thuật mới là nơi tôn vinh một cách rất riêng biệt. Các bạn có thể nhìn thấy chiếc quạt này, nó có thể tạo ra một âm thanh rất sắc bén, thậm chí Vân có thể dùng nó để tấn công đối phương. Nhưng Vân cũng có thể mở ra nó một cách rất mềm mại, rất dịu dàng. Vậy tại sao một nữ võ sĩ phải gồng mình lên để chứng minh rằng mình mạnh? Làm sao phải thể hiện ra sức mạnh đối với mọi người? Và tính nữ ở trong cô ấy, sức mạnh nằm ở trong sự kiểm soát, trong tinh thần và trong từng chuyển động có chủ đích. Và tính nữ chính là nguồn năng lượng của sự dịu dàng, thấu cảm và nuôi dưỡng luôn được thể hiện ở bên trong của chúng ta. Tính nữ sẽ được bộc lộ trong từng võ thuật, trong từng đường quyền. Ngày hôm nay Vân sẽ giới thiệu cho tất cả các bạn một đòn đá rất cơ bản ở trong taekwondo thôi, đó là đòn đá vòng cầu. Mọi người có thể thấy là đòn đá vòng cầu này sẽ xuyên suốt ở trong từng trận đấu đối kháng, hoặc trong từng bài quyền, hoặc trong những lần Vân biểu diễn võ nhạc. Đòn đá vòng cầu này có thể tiếp xúc, tấn công đối phương bằng mu bàn chân. Nếu chúng ta không dẻo thì chúng ta có thể đá ngang hông thôi, hoặc là chúng ta có thể dẻo hơn thì chúng ta đá vào mặt. Nhưng các bạn có biết rằng khi đá vào bụng thì chỉ được 2 điểm thôi trong thi đấu. Còn nếu đá cao hơn, tấn công vào mặt đối phương, điểm của chúng ta sẽ được lên 3 tới 4 điểm. Đây là một kỹ thuật đòi hỏi vừa có sức mạnh, vừa có sự linh hoạt, vừa có sự uyển chuyển và chính xác. Nó không chỉ nằm ở yếu tố sức mạnh không. Các bạn có thể thấy nếu đòn đá này nó không dẻo thì đòn đá nó sẽ bị thô và thiếu sự kiểm soát đi. Và chính sự uyển chuyển mới chính là yếu tố quyết định một đòn đá có đẹp hay không, có chuẩn xác và có hiệu quả hay không. Khi mà các bạn nhìn các bạn vận động viên thực thi đòn đá vòng cầu ở trên sân thi đấu, nó giống như là một điệu nhảy với kỷ luật. Không chỉ taekwondo không, mà các môn võ khác như là wushu, vô Việt Nam, karate hay là aikido, tất cả đều đòi hỏi sự cân bằng giữa nhu và cương, giữa sức mạnh và sự kiểm soát. Đó có một sự dung hòa rất nữ tính. Nếu các bạn nhìn
Vân cũng yêu nghệ thuật. Có một điều Vân muốn chứng minh với các bạn rằng võ thuật cũng có thể đẹp, võ thuật cũng có thể mang đến nhịp điệu, và võ thuật cũng có thể chạm đến cảm xúc. Võ kết hợp với âm nhạc cho ra hai từ võ nhạc. Vậy trong võ nhạc nó sẽ có những gì? Võ thuật, âm nhạc và vũ đạo. Trong những lần Vân đi thi giải biểu diễn thế giới thì đó chính là bài thi võ nhạc. Trong bài võ nhạc đó chúng ta sẽ thấy những động tác khó như là những cú nhào lộn có đá ở trên không, những cú đá xoay, những màn công phá gỗ rất là dày, rất là cứng như vậy nè. Xong rồi ở đó chúng ta sẽ thấy được những động tác tay, những động tác chân phối hợp rất nhịp nhàng với âm nhạc. Ở đó võ thuật trở thành nghệ thuật thị giác mà người xem không chỉ xem mà còn có thể cảm được. Và cũng có người hỏi Vân là cái đó là múa hay võ? Vân chỉ cười là cả hai, và cũng chính là Vân. Võ thuật không chỉ để chiến đấu không, mà còn là nghệ thuật trình diễn. Tất cả các động tác võ thuật, những đường quyền đó được hòa điệu rất là nhịp nhàng với giai điệu của âm nhạc. Nó đối với Vân đó là một mỹ cảm rất đẹp và rất tuyệt vời. Vân thực sự rất yêu điều đó. Và có một bài biểu diễn Vân không thể nào quên, đó chính là bài Cung đàn vỡ đôi trong chương trình Về đẹp đạp gió 2024. Lúc ấy là Vân mặc một bộ yếm truyền thống, khoác lên mình một cái áo choàng đỏ, tất cả đều làm bằng lụa để thể hiện sự mềm mại và sự thướt tha của chính mình. Nhưng cái khó ở đây, làm sao Vân có thể kiểm soát cơ thể mình một cách chính xác, làm sao để thực hiện những động tác võ của mình mà không vướng vào áo, thậm chí còn đánh côn nữa. Cho đến đoạn nhạc cao trào thì Vân được cởi chiếc áo khoác của mình ra để thực hiện những cú nhào lộn hay là những cú đá xoay. Và Vân nhận được rất nhiều sự yêu thích từ các chị. Các bạn có biết là quay chương trình vòng đầu tiên, quay từ 6 giờ sáng hôm nay cho tới 6 giờ sáng hôm sau rất mệt, nhưng mà Vân rất vui vì tiết mục của mình đã chạm đến các chị và được vỗ tay rất nhiều. Giây phút ấy Vân cảm thấy là võ thuật nè, âm nhạc và tính nữ của mình được hòa chung với nhau. Không còn là một Châu Tuyết Vân giành huy chương vàng thế giới, không còn là một vận động viên taekwondo, không còn là một ca sĩ, hay không còn là một chị đẹp Châu Tuyết Vân nữa, mà đó chính là một con người được sống thật với cá tính, với cảm xúc của chính mình. Với Vân, tính nữ được thể hiện như vậy đó, cho dù là ở bất cứ bộ trang phục đi nữa, bộ trang phục nào cũng vậy. Nhưng cũng có người cho rằng tính nữ chính là làm đẹp về nhan sắc, làm đẹp về ngoại hình. Và câu hỏi đặt ra cho Vân là Vân chọn giỏi võ hay chọn làm đẹp? Nếu đã chọn giỏi võ rồi thì người sẽ thô, sẽ cứng như đàn ông ấy thì làm sao mà đẹp được, cơ bắp cuồn cuộn lên. Nhưng cũng có người cho rằng nữ tính chính là váy vóc, chính là son phấn. Nhưng đối với Vân nghĩ các bạn cũng vậy. Nữ tính chính là chúng ta tự tin vào bản thân của chúng ta biết chúng ta muốn gì, chúng ta làm gì và yêu lấy chính mình, cho dù là ở trong bộ trang phục nào đi nữa. Có khi là một bộ váy công chúa, hoặc là một bộ đồ võ kiên cường mạnh mẽ kia, hoặc là buổi tối có thể là một Châu Tuyết Vân hát ballad nhẹ nhàng dưới ánh đèn sân khấu, hoặc là một Châu Tuyết Vân buổi sáng đang ở một đất nước xa xôi, đang thi đấu như ở Hồng Kông vừa rồi chẳng hạn, đang tung cú đá của mình, đang đánh những đường quyền để giành chiến thắng và cố gắng để mang vinh quang về cho đất nước và tự hào về đất nước của chúng ta. Đó không phải là hai con người khác nhau, đó chính là Vân, trọn vẹn và phong phú bản sắc của một người phụ nữ. Và khi Vân tham gia tập luyện và thi đấu taekwondo thì có nhiều người nói là cơ thể của Vân có thể săn chắc hơn, cơ bắp cuồn cuộn hơn. Đúng, chính tập taekwondo Vân đã cảm giác rằng mình tự tin hơn về ngoại hình của mình và mình yêu sâu sắc bản thân của mình hơn. Tính nữ được không, chúng ta không cần tính nữ trong võ thuật không làm chúng ta kém đi sự
điều đó mới làm chúng ta hiểu được vẻ đẹp thực sự của bản thân mình. Có những lúc Vân mồ hôi đầm đìa ở trên sân tập với khuôn mặt không make up, và còn có những lúc là đang trong những trận đấu đối kháng mồ hôi nhễ nhại, nhưng Vân cảm nhận rất rõ sự nữ tính ở trong bản thân của mình, và sự nữ tính đó không cần phải che đậy, mà đó chính là vẻ đẹp thực sự của bản thân chúng ta. Có nhiều người nói với Vân rất nhiều: Vân không nên thi đấu, Vân không nên đá cao, Vân không nên tập luyện, và Vân không nên làm những gì quá sức với sức mạnh của mình. Nếu như Vân nghe hết tất cả những lời không nên đó, thì có lẽ đã không có một Châu Tuyết Vân của ngày hôm nay. Vân đã bước lên sàn thi đấu với lại mái tóc dài, với đôi môi son và với một trái tim cháy bỏng. Bởi vậy sự nữ tính không cần phải che đậy, mà chính sự nữ tính trong võ thuật mới làm cho võ thuật trở nên đẹp hơn, sâu sắc hơn và nhân văn hơn. Ngày hôm nay Vân đứng ở đây để chứng minh cho mọi người thấy rằng tính nữ vẫn luôn tồn tại trong võ thuật.